Vừa rồi là những âm thanh mà các anh chị thường xuyên được nghe ở trên những video hot đúng không? Có rất nhiều người sử dụng những âm thanh này. Các anh chị có biết nó ở đâu không? Và đây em chỉ cho nhé. Có một ứng dụng miễn phí bao gồm rất nhiều những sound effect hot và chúng ta sẽ được tải về và sử dụng miễn phí, không phải lo đến vấn đề bản quyền. Đó chính là My Instant. Anh chị hãy vào website đó và tha hồ tải về những sound effect mà mình yêu thích, sau đó nhập nó vào CapCut và sử dụng như bình thường thôi. Rất đơn giản đúng không nào?